Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi Thạch Hạo cùng Thiên Hồ Tiên Tử cùng nhau phong ấn thần thức của Nguyệt Thiền, hai người sau đó đã xảy ra mâu thuẫn. Bởi vậy, Thạch Hạo cùng Thiên Hồ Tiên Tử đã liền động thủ với nhau. Tuy vậy, cuối cùng cô gái kia vẫn chạy thoát khỏi sự vây bắt tới từ Thạch Hạo. Còn Nguyệt Thiền, sau khi nguyên khí đại thương, cô ấy đã liền bất tỉnh. Bởi vậy, Thạch Hạo đã phải truyền lại nguyên khí cho cô ấy. Tuy nhiên, cảnh tượng này đã bị mẹ Thạch Hạo bắt được. Bởi vậy, bà rất ngạc nhiên. Thế nhưng cuối cùng, sau khi Thạch Hạo giải thích, bà cũng hiểu ra phần nào. Sau đó, bế Nguyệt Thiền vào trong phòng khách nghỉ ngơi, rất nhanh nàng cũng đã tỉnh táo lại. Lúc này đây, trong căn phòng kia, Nguyệt Thiền cùng mẹ Thạch Hạo đã cùng nhau trò chuyện rất vui vẻ. Và sau một hồi nói chuyện, mẹ Thạch Hạo cuối cùng cũng thuyết phục được Nguyệt Thiền làm con dâu của mình. Để rồi sau đó, rất nhanh, đám cưới của Thạch Hạo đã diễn ra dưới sự chúc phúc của cha mẹ anh ấy. Tiếp theo, khi thời gian điểm về đêm cũng là lúc đêm tân hôn của Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền chính thức diễn ra. Lúc này đây, trong không gian yên tĩnh, hai người ngồi sát bên nhau. Sau màn uống rượu giao bôi, Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền đã chuẩn bị đi tới khoảnh khắc hạnh phúc nhất. Tuy nhiên, thật sự đáng tiếc khi mà cơ thể Nguyệt Thiền đã tiến sát bên người Thạch Hạo thì ở bên ngoài lại có người lao tới tấn công trận pháp bảo vệ Thạch Quốc. Lúc này đây, Thạch Hạo rất tức giận, nắm tay Nguyệt Thiền, anh ấy liền phóng thẳng người về phía những đợt công kích kia. Tuy nhiên, ngay khi hai người chứng kiến chuyện này, Nguyệt Thiền mới biết người tới đây lại chính là chủ thân của mình. Không những vậy, chủ thân kia còn muốn lấy mạng chính mình lẫn Thạch Hạo. Điều này cũng bởi vì thân là thánh nữ của Bổ Thiên Giáo, Nguyệt Thiền đã có những hành vi không đúng mực. Bởi vậy, nàng phải chịu sự trừng phạt tới từ chủ thân của mình. Tuy nhiên, Thạch Hạo lúc này đã coi Nguyệt Thiền như là vợ của mình, bởi vậy anh ấy đã toàn lực bảo vệ nàng. Cũng chính bởi điều này, một trận chiến kinh thiên động địa giữa chủ thân của Nguyệt Thiền và Thạch Hạo đã liền diễn ra. Trong không trung, từng luồng phù văn vô tận xuất hiện, tự như muốn che lấp cả bầu trời. Có thể nói, đây là cuộc đại chiến kinh người nhất từ trước tới giờ. Những bảo thuật được hai người thi triển đều là bảo thuật mạnh nhất. Giờ khắc này đây, cuộc chiến đã làm rung động toàn bộ Hoàng đô Thạch Quốc, chiến đấu có thể nói là vô cùng kinh người. Càng đặc biệt hơn, trong cuộc chiến ấy, thứ thân của Nguyệt Thiền còn đứng về phía Thạch Hạo, dường như cô ấy đã yêu Thạch Hạo mất rồi. Cũng bởi thế, nó càng tiếp thêm sức mạnh cho Thạch Hạo trong cuộc đại chiến này. Còn chủ thân của Nguyệt Thiền, nàng vô cùng tức giận. Chứng kiến thứ thân của mình quay lưng lại phản bội, nàng càng lao tới đánh với Thạch Hạo quyết liệt hơn. Lúc này đây, phù văn có thể nói là vô tận. Dường như lúc này, nó đã hoàn toàn che phủ bầu trời. Dưới ánh trăng khổng lồ, bảo thuật của Nguyệt Thiền cũng liên tục lao tới. Tuy vậy tới cuối cùng, trong cuộc chiến đó đã phát sinh biến hóa. Ngay khi chủ thân của Nguyệt Thiền phát động một đòn toàn lực để kết liễu đối thủ, Thạch Hạo đã liền cất thứ thân của nàng vào bên trong thế giới hộp báu. Cũng bởi vậy lúc này, chỉ còn một mình Thạch Hạo hứng chịu toàn bộ trận pháp cấp thần kia. Trong khoảnh khắc va chạm, thân thể Thạch Hạo liền vỡ tan. Thế nhưng thật kỳ diệu, đó lại chính là cái bóng mà Thạch Hạo tạo ra mà thôi. Còn chân thân của Thạch Hạo, ngay khi xuất hiện trở lại, anh ấy đã liền vận dụng trí tôn cốt và dùng sức mạnh luân hồi để chiến đấu với chân thân của Nguyệt Thiền. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến với Thạch Hạo, chân thân của Nguyệt Thiền đã liền thất bại. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc ấy, một chiếc đỉnh nhỏ đã xuất hiện và cứu nàng thoát khỏi toàn bộ công kích tới từ Thạch Hạo và trở về thượng giới. Mặc dù vậy, trận chiến này Thạch Hạo cũng có thu hoạch không nhỏ. Sau khi đánh trọng thương chủ thân của Nguyệt Thiền, Thạch Hạo đã thu được vài món bảo cụ khá xịn sò. Điều này làm Thạch Hạo rất hài lòng. Không chỉ thế, sau cuộc chiến này, Thạch Hạo và thứ thân của Nguyệt Thiền còn kết hợp lại với nhau. Hai người dường như đã tâm đầu ý hợp. Tuy vậy, những diễn biến sau đó khi Thạch Hạo trở lại Thạch Thôn đã không còn vui vẻ. Cũng từ đây, Thạch Hạo đã bắt đầu những năm tháng cô độc của mình. Và liệu rằng những diễn biến sau đó sẽ như thế nào? Vậy thì hãy theo dõi kênh để tìm hiểu thêm nhiều hơn nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.